Xin chào mọi người, chúng em là Riwe đến từ đội Summit Education. Em, học sư Phúc, học sinh trường Hà Nội Amsterdam, nhận nhiệm vụ phát triển sản phẩm trên điện thoại. Em là Đỗ Minh Yến đến từ Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, đảm nhiệm vai trò phát triển phần cứng giao tiếp giữa ứng dụng trên điện thoại và sản phẩm Riwe Box. Em là Tô Anh Minh đến từ trường RGSV và nhiệm vụ của em là để nghiên cứu và khảo sát người dùng. Em là Trương Tuấn Phong, Trung học phổ thông Amsterdam. Nhiệm vụ của em là xây dựng UI trên sản phẩm Riwe Box. Và đề tài của nhóm chúng em là giải pháp Xử lý Rác thải Điện tử thông minh. Khái niệm về rác thải điện tử còn là một khái niệm rất là mới đối với cả người dân hiện nay. Tuy nhiên thì vấn đề này lại đang là một vấn đề gia tăng với một tốc độ chóng mặt tại Việt Nam. Ở Việt Nam thì có 510.000 tấn sản phẩm điện tử là được đưa ra ngoài thị trường Việt Nam. Nhưng mà chính vì lý do này, nó sẽ dẫn đến việc có 20 đến 50 triệu tấn số rác thải điện tử được thải ra mỗi năm trên thế giới. Trong số đấy thì có 558.000 tấn là các điện thoại và máy tính. Và cụ thể là với Việt Nam thì có 257.000 tấn là lượng rác thải điện tử phát sinh từ Việt Nam vào năm 2019. Điều này chứng tỏ là quá trình thu gom và tái chế rác điện tử ở Việt Nam còn có rất nhiều vấn đề. Bởi vì là sản phẩm điện tử hỏng hóc lại bị thải bỏ một cách bừa bãi tại các địa điểm tập kết rác, hoặc là thậm chí là bị đốt bỏ để giảm diện tích. Điều này có thể ảnh hưởng trực tiếp đến với môi trường, sức khỏe con người và động vật do các cái khí độc hại mà nó có thể thải ra. Đối với các khu vực chính thức thì các công ty được cấp phép chỉ mới được tập trung vào dòng thải tử công nghiệp điện tử, và trong năm 2020 thì chỉ có 117 cơ sở được cấp phép với công suất xử lý rác điện tử là 1.500.000 tấn trên một năm. Một con số rất là ít so với số lượng rác thải điện tử được thải ra mỗi năm của Việt Nam. Ở Việt Nam thì có một số giải pháp đã được thực hiện, tuy nhiên thì các cái giải pháp này có vẻ như là chưa thực sự đã hiệu quả và chưa thực sự giải quyết được triệt để cái vấn đề rác thải điện tử này. Giải pháp thứ nhất là xử lý tại nhà máy công nghiệp. Nếu mà xử lý tại nhà máy công nghiệp thì chúng ta có thể xử lý được một số lượng lớn rác thải hàng loạt với một tốc độ rất là nhanh. Tuy nhiên thì tuy là tốc độ nó nhanh nhưng mà nó lại không đủ hiệu quả để bắt kịp với nhu cầu sử dụng thiết bị điện, và từ đó sẽ là nhu cầu để thải ra rác điện tử, và từ đấy nó sẽ không ảnh hưởng đến cái lượng rác thải đang gia tăng hiện tại. Giải pháp thứ hai mà mọi người thường dùng là giao bán tại các chợ đồ cũ hoặc là đồ gia dụng. Thì ưu điểm của giải pháp này là việc giá bán có thể rất là rẻ và mật độ sản phẩm cao mà dễ tiếp cận đối với người dùng, cho nên người dân thường sẽ rất là thu hút để có thể mua được các cái sản phẩm này, hoặc là thậm chí là tận dụng lại một số các cái thành phần còn bị hỏng hóc ở bên trong. Tuy nhiên thì nếu mà giao bán tại các cái chợ đồ cũ này thì chất lượng sản phẩm chắc chắn là sẽ không đảm bảo và có thể gây nguy hiểm cho người tái sử dụng, bởi vì cái thiết bị này chưa được xử lý một cách chính xác. Nhận thấy được sự nghiêm trọng của thực trạng hiện tại của rác thải điện tử ở trên thế giới cũng như là ở Việt Nam, nhóm chúng em đã nghĩ ra một giải pháp rút ngắn quá trình loại bỏ e-waste bị bỏ lại trong tình trạng chưa xử lý hoàn toàn. Và đó chính là Riwe Box, một sáng kiến bao gồm tủ đựng đồ thông minh có gắn sẵn tablet kèm một ứng dụng điện thoại. Sau khi hoàn thành việc tìm ra vấn đề và lấy ý tưởng cho giải pháp, nhóm chúng em đã ngay lập tức tiến đến bước xây dựng và triển khai sản phẩm thực tế. Trong giai đoạn này, nhóm chúng em đã phải trải qua 4 bước chính để hoàn thành sản phẩm, gồm có: 1. Lựa chọn công cụ hỗ trợ để xây dựng cơ sở dữ liệu, giao diện ứng dụng và cách giao tiếp giữa phần cứng, phần mềm và server. Tiếp đến, nhóm chúng em đã phát thảo hướng triển khai các bước hoạt động hệ thống logic về việc sản phẩm sẽ chạy ra sao. Tiếp đến, nhóm chúng em sẽ thiết kế bản vẽ sơ thảo. Và đến với giai đoạn này, nhóm chúng em đã xây dựng mô hình và giao diện ban đầu của Riwe Box, cùng với đó là các ứng dụng điện thoại và tablet điều khiển box đi kèm. Và cuối cùng là bước hoàn thiện sản phẩm. Đây cũng là giai đoạn tốn nhiều thời gian nhất của cả team, khi mà chúng em phải liên kết các dữ liệu từ nhiều sản phẩm khác nhau để hoàn thành các tính năng và tạo một sự đồng bộ dữ liệu, giúp ứng dụng có thể chạy trong thời gian thực. Bước đầu tiên đó chính là lựa chọn công cụ hỗ trợ. Về việc lựa chọn nền tảng cơ sở dữ liệu, chúng em đã sử dụng Firebase, một nền tảng được phát triển bởi Google, có mục đích đơn giản hóa các thao tác lập trình backend, khiến việc tạo ra một cây cầu liên kết các dữ liệu trở nên dễ dàng hơn. Tiếp đến, để điều khiển các Riwe Box, chúng em đã sử dụng Raspberry Pi, là một dòng máy tính đặc biệt có kích thước nhỏ gọn và có thể giao tiếp dễ dàng với các linh kiện điện tử khác. Và trong việc xây dựng Riwe Box, chúng em đã dùng các máy tính mini này để có thể giao tiếp với cảm biến đo khoảng cách và khóa Solenoid thông qua relay. Và để giao diện ứng dụng điện thoại và tablet, chúng em đã sử dụng Figma. Nó có thể cho phép người dùng góp ý và trao đổi để xây dựng giao diện dễ dàng và nhanh chóng hơn.
Nhưng mà tuy nhiên, đây chỉ là ứng dụng xây dựng giao diện cơ bản, chỉ toàn màn hình và dữ liệu tĩnh nên nó sẽ không thể chạy được thực tế sản phẩm của bọn em. Và do đó, chúng em đã tìm đến Flutterflow, một phần mềm để xây dựng các tính năng thực tế. Đây cũng là phần mềm có thể xây dựng giao diện và thậm chí có thể liên kết được với Firebase và nhiều phần mềm tùy chỉnh khác để cuối cùng có thể xuất bản ra một ứng dụng có thể chạy được trên cả mobile và tablet. Lý do ngay từ đầu mà chúng em không sử dụng phần mềm này để xây dựng giao diện là vì nó không cho phép người dùng có thể góp ý và chỉnh sửa trong cùng một thời gian như là Figma. Cùng với đó là cách sử dụng khó khăn khi phải làm quen với việc xây dựng giao diện cho mọi nền tảng thiết bị. Sau đây, chúng em xin phép được trình bày hướng dẫn cách sử dụng Realbox. Đầu tiên, khi muốn đi quyên góp đồ điện tử của mình, người dùng sẽ tiếp cận Realbox thông qua tính năng bản đồ trên app và đi đến tủ đồ gần nhất. Sau đó, người dùng sẽ tương tác với Realbox thông qua màn hình cảm ứng có trên tủ với một giao diện trực quan. Và ngay ở màn hình chính, chúng ta có hai nút lựa chọn. Nút bắt đầu sẽ dành cho người dùng bình thường muốn quyên góp đồ, và nút dành cho tổ chức sẽ dành cho các tổ chức xử lý muốn lấy đồ. Giả sử trong trường hợp này, em sẽ là người dùng muốn quyên góp một chiếc điện thoại. Khi em ấn nút bắt đầu, màn hình sẽ hiển thị ra 4 loại đồ mà bạn có thể quyên góp. Trong đó laptop và điện thoại là hai sản phẩm có tính giá trị cao nên chúng em sẽ chỉ cho phép người dùng bỏ một sản phẩm vào mỗi một ngăn tương ứng với loại đồ đó. Còn hai loại đồ còn lại là pin và khác. Chúng em sẽ cho phép người dùng bỏ nhiều đồ vào cùng một ngăn. Đây cũng là lý do vì sao cơ chế tính lưu đồ hiện có sẽ khác nhau. Bây giờ em muốn quyên góp một chiếc iPhone. Có thể thấy do 4 ngăn dành cho điện thoại là D1, D2, D3 và D4 đều đang không có sản phẩm nào nên màn hình sẽ hiển thị là 0%. Khi em ấn vào điện thoại, màn hình tiếp theo sẽ hiển thị ra 4 ngăn mà điện thoại có thể được quyên góp. Giả sử em muốn bỏ đồ vào ngăn 1, khi em ấn vào ngăn tương ứng, khóa sẽ được tự động mở ra. Khi chúng ta nhìn xuống ở đây sẽ thấy được một cảm biến đo khoảng cách. Cảm biến này sẽ dùng để giúp chúng em xác nhận xem người dùng đã bỏ đồ thực sự vào hay chưa. Và giả sử em chưa bỏ đồ vào nhưng em vẫn ấn nút xác nhận, lúc này cảm biến sẽ chưa nhận được tín hiệu nào cho thấy đồ đã được bỏ nên nó sẽ yêu cầu người dùng bỏ đồ vào lại và ấn nút xác nhận. Bây giờ em sẽ thử bỏ đồ thực sự vào và ấn nút xác nhận. Lúc này cảm biến đã xác nhận đồ đã được quyên góp thành công và màn hình sẽ trả ra một mã QR. Khi em mở ứng dụng điện thoại lên và quét, người dùng sẽ ngay lập tức được cộng điểm và tùy theo loại đồ khác nhau thì điểm sẽ được cộng khác nhau. Và lúc này cơ sở dữ liệu cũng đã cập nhật trên iPhone được quyên góp thành công. Khi em ấn vào phần lịch sử bỏ đồ, nó sẽ hiển thị tương ứng thời gian và loại đồ mà em vừa quyên góp. Thông tin cũng sẽ được cập nhật theo thời gian thực ở trên màn hình điện thoại. Và để trao đổi và liên kết các dữ liệu giữa Realbox và hai thiết bị mobile và tablet, chúng em đã sử dụng Firebase làm cây cầu nối giữa Raspberry Pi và Flutterflow. Thực tế mà nói, đằng sau sơ đồ này là một quy trình phức tạp và tốn nhiều thời gian để có thể nghiên cứu và nhiều lần thử lại. Và đó cũng là phần trình bày khái quát về việc sản phẩm bọn em đã được xây dựng như thế nào. Sau đây chúng em sẽ trình bày chi tiết quá trình xây dựng sản phẩm thực tế của hai giải pháp phần cứng và phần mềm. Sau khi hoàn thiện và lên ý tưởng cho sản phẩm cũng như các chức năng cần thiết của nó, chúng em đã sử dụng công cụ SketchUp để phát thảo mô hình 3D cho Realbox. Và từ đó, nhóm chúng em đã xây dựng sản phẩm thật dựa trên bản vẽ 3D này. Ngoài ra, chúng em đã dựng bản mạch cho Realbox qua trang web circuit.io vào việc tìm và lắp ráp các bộ phận quan trọng như cảm biến khoảng cách dùng để nhận biết đồ được bỏ vào, khóa điện tử để điều khiển đóng mở ngăn tự động và breadboard dùng để nối động cơ khi được kết nối với dây nguồn. Loại khóa chúng em sử dụng là Solenoid Lock, một loại khóa tự động bao gồm một nam châm điện và một tấm phần cứng tận dụng tính chất từ tính để hoạt động. Khóa được đặt trong mỗi ngăn để điều khiển đóng mở ngăn tự động. Bên cạnh đó, chúng em sử dụng cảm biến siêu âm, một loại cảm biến hoạt động dựa trên nguyên lý phát sóng và phản xạ sóng, xác định chính xác khoảng cách từ cảm biến đến vật cản, giúp máy Realbox nhận diện được khi có đồ được bỏ vào. Ngoài ra, sản phẩm của chúng em có một nguồn tổ ong 12V 10A, relay và breadboard. Chúng em đã sử dụng ngôn ngữ Python để lập trình cho Raspberry Pi điều khiển đóng mở Solenoid Lock và trao đổi các dữ liệu từ cảm biến siêu âm được lắp trong mỗi ngăn của máy với cơ sở dữ liệu Firebase cập nhật độ đầy của các ngăn trong máy. Mô hình của em bao gồm 8 ngăn, gồm có 2 ngăn to để laptop, 4 ngăn nhỏ để điện thoại, 1 ngăn để pin và 1 ngăn để những thiết bị khác. Trên tủ thì bọn em có một màn hình cảm ứng để tương tác giữa người dùng và máy. Trong mỗi ngăn kéo thì bọn em có một khóa điện tử để tự động đóng mở ngăn và một cảm biến khoảng cách để nhận biết đồ đã được bỏ vào. Khóa điện tử và cảm biến được điều khiển bởi một bộ Raspberry Pi. Đầu tiên, để làm giao diện người dùng cho ứng dụng mobile, chúng em đã sử dụng Figma để vẽ lên nhiều trang High Fidelity Wireframe, tức là bản vẽ với mức độ chi tiết cao để mô phỏng đường cơ bản cho người dùng. Mỗi một tính năng sẽ được chúng em vẽ trong cùng một artboard. Có thể thấy ở bản vẽ sơ thử ban đầu, ứng dụng mobile của bọn em có rất nhiều các tính năng như là bản đồ hiển thị chi tiết các Realbox và các tiệm sửa chữa.
Từ đó người dùng có thể đặt lịch đến bỏ đồ từ xa, hay là tính năng nhận diện thiết bị bằng AI để có thể gợi ý người dùng cách để tự sửa chữa từ nhiều nguồn hướng dẫn khác nhau, và có thể đề xuất cho người dùng biết tiệm sửa chữa nào đang mở cửa và có thể sửa các lỗi này. Ngoài ra, chúng em cũng thiết kế các màn hình với những tính năng hữu ích như là chợ buôn bán đồ cũ, gamification, hệ thống theo dõi ảnh hưởng của người dùng lên môi trường. Đối với tablet, nhà chúng em đã vẽ ra tất cả các giao diện mô phỏng lại quá trình quyên góp của người dùng và tự tin có thể triển khai các tính năng này thành thực tế. Sau khi đã hoàn thành việc xây dựng giao diện trên Figma để có thể lồng code vào dữ liệu thực tế, chúng em đã làm lại các wireframe tương tự trên web của Flutterflow với concept kéo thả đơn giản, phù hợp cho nhiều thiết bị ở mọi nền tảng. Sau khi phần frontend đã xong thì chúng em chuyển sang làm phần logic của backend. Bằng hệ thống no code của Firebase và sự tích hợp có sẵn của nó với Flutterflow, chúng em có thể liên kết các dữ liệu từ thiết bị tablet và ứng dụng điện thoại một cách dễ dàng và hiệu quả. Tuy vậy, chúng em vẫn cần phải code ra một số dòng lệnh đơn giản để hỗ trợ ứng dụng tính toán lưu lượng đồ hiện có và phát triển tính năng scan QR từ tablet trên điện thoại. Và rất may mắn là Flutterflow đã giúp chúng em giải quyết vấn đề này bằng cách cho phép người dùng tạo ra nhiều hàm tìm kiếm khác nhau. Tuy nhiên, do thời gian có hạn, bọn em không thể triển khai hầu hết các tính năng trên Figma thành thực tế và chỉ có thể tập trung vào 3 tính năng chính, đó chính là xem và cập nhật dữ liệu từ Realbox theo thời gian thực, xem thông tin chi tiết từ nhiều Realbox khác nhau trên bản đồ, quét mã QR từ tablet để tích điểm. Và nếu có cơ hội, nhà chúng em sẽ tiếp tục phát triển Flutterflow thành một ứng dụng hoàn chỉnh với các tính năng đầy đủ như bản thiết kế của Figma. Trước tiên chị xử lý đồ điện tử đã qua sử dụng như nào? Như đồ điện tử như là pin chẳng hạn hoặc là dây sạc điện thoại thì chị thường sẽ bỏ đi, hoặc là ví dụ như là điện thoại hoặc là laptop thì không sử dụng nữa hoặc là nó hơi chai pin một chút thì chị sẽ mang đi sửa hoặc là mang đi cho, hoặc là chị sẽ chỉ lấy không thôi, đơn giản là chỉ lấy không thôi. Sau khi chị sử dụng sản phẩm của bọn em thì chị thấy sản phẩm của em có những ưu điểm và cảm nhận của chị khi sử dụng nó như nào? Về ưu điểm thì chị nghĩ là cái sản phẩm của mình rất là hữu ích khi mà có những cái đồ dùng vật dụng như là đồ điện tử mình có thể tái sử dụng lại cho những cái tổ chức, và mình có thể đưa cho những cái tổ chức mà có thể cần đến, họ có thể sửa lại hoặc là có thể sử dụng lại. Đó, chị thấy rằng sản phẩm này rất là ok. Còn về nhược điểm thì chị thấy sản phẩm của em cần phải cải thiện những gì? Chị nghĩ là cái này chưa chắc gọi là nhược điểm. Chị nghĩ là mình có thể sửa thêm về phần bên ngoài, về phần trang trí một chút cho nó nhiều cái điểm nhấn một chút thì mọi người sẽ có thể cảm thấy là nó đặc biệt hơn, thu hút mọi người hơn. Đó, đấy là cá nhân chị nghĩ thế. Vâng, em cảm ơn chị. Chúng em tin rằng với giải pháp xử lý rác thải điện tử thông minh, các vấn đề về ô nhiễm môi trường cũng như lãng phí nguồn tài nguyên sẽ được giải quyết bằng những thao tác vô cùng đơn giản và thuận tiện cho người sử dụng ở mọi độ tuổi. Trong tương lai, để sản phẩm có thể được phát triển và sử dụng thực tế, nhóm chúng em sẽ kêu gọi tài trợ từ nhiều nguồn khác nhau như các tổ chức tư nhân, các nhà hảo tâm. Tiếp đến, nhóm chúng em sẽ hợp tác với các tổ chức tái chế và các trung tâm thương mại để đặt sản phẩm ở những nơi phù hợp nhất. Đồng thời, chúng em sẽ duy trì và phát triển thêm các tính năng cho ứng dụng trên điện thoại để từ đó xuất bản lên các cửa hàng như CH Play và App Store. Các tính năng ở trên ứng dụng điện thoại mà nhóm chúng em sẽ triển khai xây dựng thực tế gồm: khi người dùng cần sửa đồ, app sẽ nhận diện thiết bị bằng AI để có thể cung cấp hướng dẫn sửa đồ từ nhiều nguồn khác nhau hay gợi ý các tiệm sửa đồ uy tín, thậm chí có thể đưa ra mức giá phù hợp cho thiết bị đó nếu bạn muốn bán chúng. Cộng đồng chợ trao đổi mua bán đồ điện tử và mở các sự kiện để đổi điểm, thêm các bảng xếp hạng và hệ thống theo dõi giúp tạo động lực quyên góp và tối đa hóa hoạt động của ứng dụng. Về giải pháp về phần cứng, nhóm chúng em sẽ cải thiện giao diện tablet trở nên đẹp và dễ sử dụng hơn. Chúng em cũng sẽ thêm một số tính năng như nhận diện AI để quét khuôn mặt để đăng nhập thay vì phải sử dụng để quét QR nhận điểm. Ngoài ra, chúng em sẽ còn tận dụng công nghệ AI nhận diện thiết bị ở trên để giúp người dùng phân loại đồ chính xác hơn. Đối với phần box thì bọn em sẽ mở rộng thêm nhiều ngăn tủ hơn, nhưng thay thế toàn bộ tủ gỗ bằng tủ nhựa để tiết kiệm chi phí và dễ vận chuyển hơn. Nhóm chúng em cũng sẽ cân nhắc thiết kế lại chiếc box trở nên đẹp và đảm bảo tính bảo mật hơn. Chúng em xin cảm ơn ban giám khảo đã lắng nghe phần dự thi đề tài Reway Box và ứng dụng điện thoại hỗ trợ phân loại rác thải điện tử của chúng em. Chúng em xin kính chúc ban giám khảo thật nhiều sức khỏe và thành công. 3. Hãy cùng chúng em reduce.
recycle và reware.